Chào mọi người, sang đây, hôm nay chúng ta sẽ cùng điểm qua những ngọn núi cao nhất trên trái đất, những đỉnh núi cao đến mức chạm tới bầu trời và thách thức ngay cả những nhà thám hiểm dũng cảm nhất. Nếu bạn đã từng tự hỏi cảm giác đứng giữa những người khổng lồ của hành tinh chúng ta sẽ như thế nào, thì bạn đã đến đúng nơi rồi đấy. Chúng ta sẽ bắt đầu với đỉnh Everest, ngọn núi vĩ đại nhất trong số các ngọn núi. Với độ cao 8.848 m, Everest ngụ trị như điểm cao nhất trên trái đất, thu hút những nhà leo núi và những người mơ mộng từ khắp nơi trên thế giới. Nhưng Everest chỉ là khởi đầu thôi. Có 9 ngọn núi khác cũng đạt đến độ cao đáng kinh ngạc. Mỗi ngọn đều có những truyền thuyết riêng và vẻ đẹp ngoạn mục. Hãy cùng khám phá nhé! Hãy bắt đầu với vị vua của tất cả, đỉnh Everest. Đứng ở độ cao 8.848 m, Everest không chỉ là ngọn núi cao nhất hành tinh mà còn là biểu tượng của tham vọng con người. Mỗi năm, hàng trăm nhà leo núi tập trung tại trại căn cứ, chuẩn bị cho hành trình đầy hiểm nguy phía trước. Hành trình lên Everest là huyền thoại, với những câu chuyện về lòng dũng cảm và tinh thần đồng đội. Nhiệt độ có thể xuống âm 60 độ C và gió mạnh như bão luôn rình rập. Vùng chết bắt đầu ở độ cao 8.000 m, nơi không khí loãng khiến cơ thể suy yếu. Năm 1953, Edmund Hillary và Tenzing Norgay là những người đầu tiên chinh phục đỉnh núi này. Với người Sherpa, Everest là nơi linh thiêng, được gọi là Sagarmatha hay Chomolungma, mẹ của vũ trụ. Dù bạn mơ ước chinh phục hay chỉ muốn chiêm ngưỡng, Everest xứng đáng là đỉnh cao nhất trong danh sách của chúng ta. Tiếp theo là K2, còn được gọi là núi Godwin Austen. Ở độ cao 8.611 m, đây là ngọn núi cao thứ hai trên trái đất, nhưng nhiều người cho rằng nó là ngọn núi khó chinh phục nhất. Các sườn núi dọc băng giá và dễ bị lộ tuyết, khiến mọi tuyến đường đều là một thử thách khắc nghiệt. Thời tiết thay đổi nhanh chóng, có thể biến một ngày đẹp trời thành bão tuyết chết người. Ít người đã chinh phục K2 hơn Everest, và tỷ lệ tử vong cao hơn nhiều. Lần đầu tiên K2 được chinh phục là vào năm 1954 bởi một đội Ý, nhưng danh sách những bi kịch vẫn kéo dài. K2 cũng là một ngọn núi đẹp đến kinh ngạc, với hình kim tự tháp hoàn hảo cắt sắc nét vào bầu trời. Vậy, bạn có dám chinh phục ngọn núi hoang dã không, hay chỉ muốn chiêm ngưỡng vẻ đẹp của nó từ xa? Dù thế nào, K2 vẫn là một huyền thoại trong thế giới leo núi. Chuyển sang vị trí thứ ba, chúng ta có Kanchenjunga, cao 8.586 m và đánh dấu biên giới giữa Nepal và Ấn Độ. Được biết đến với tên gọi 5 kho báu của tuyết, mới trong 5 đỉnh của nó được cho là đại diện cho vàng, bạc, đá quý, ngũ cốc và sách thánh, những món quà từ các vị thần. Trong nhiều thế kỷ, nó được tin là ngọn núi cao nhất thế giới, cho đến khi Everest và K2 chiếm vị trí hàng đầu. Ngay cả ngày nay, nhiều nhà leo núi dừng lại ngay trước đỉnh núi để thể hiện sự tôn trọng đối với truyền thống địa phương, nơi tôn vinh đỉnh núi như một vùng đất linh thiêng. Địa hình núi hoang sơ và heo lánh, được bao quanh bởi những khu rừng rậm, những con sông chảy xiết và những hẻm núi sâu. Leo Kanchenjunga có nghĩa là phải vượt qua các sông băng, những vách đá cao chót vót và thời tiết khó lường, khiến nó trở thành một thử thách nghiêm trọng, ngay cả đối với những nhà leo núi giàu kinh nghiệm nhất. Lần leo núi thành công đầu tiên là vào năm 1955 bởi một đội Anh do Charles Evans dẫn đầu, người đã dừng lại ngay trước đỉnh núi, tôn trọng mong muốn của người dân Sikimese. Khu vực này là nơi sinh sống của các loài động vật quý hiếm như gấu trúc đổ và báo tuyệt, cũng như vô số loài chim và thực vật. Do vị trí heo lánh, Kanchenjunga không có nhiều nhà leo núi như Everest hay K2. Những người đã thực hiện hành trình này nói rằng đó là một nơi có vẻ đẹp và bí ẩn vô song. Nếu bạn đã từng mơ ước khám phá vùng hoang dã chưa được chạm tới hoặc chứng kiến sức mạnh của những truyền thuyết cổ xưa, Kanchenjunga nên nằm trong danh sách những việc cần làm của bạn. Bạn đã bao giờ nghe nói về ngọn núi linh thiêng này chưa? Ngay cạnh Everest là Lhotse, ngọn núi cao thứ tư trên thế giới, vươn cao 8.516 m. Lhotse được nối với Everest bởi South Col, một sóng núi ấn tượng nối liền hai người khổng lồ này. Tên của Lhotse có nghĩa là đinh phía nam trong tiếng Tây Tạng, và nó nổi tiếng với mặt phía nam khổng lồ, gần như thẳng đứng, một bức tường đá và băng cao hơn 3.000 m từ chân đến đỉnh. Tuyến đường thông thường lên Lhotse đi theo phần lớn con đường của Everest, chỉ phân nhánh tại South Col. Nhiều nhà leo núi cố gắng chinh phục cả hai đỉnh trong một chuyến thám hiểm, khiến Lhotse trở thành một mục tiêu phổ biến nhưng vẫn đầy thử thách. Lần leo núi thành công đầu tiên là vào năm 1956 bởi một đội Thụy Sĩ. Kể từ đó, Lhotse đã đón ít nhà leo núi hơn Everest, nhưng những người lên đến đỉnh đều được thưởng thức những khung cảnh tuyệt vời. Lộ tuyết, đá lồ và bão bất ngờ là những mối đe dọa thường xuyên, và không khí loãng trên 8.000 m khiến mỗi bước đi trở thành một cuộc chiến. Đối với những người sẵn sàng đối mặt với rủi ro, Lhotse là minh chứng cho sức mạnh của tinh thần con người. Bạn có dám chấp nhận thử thách đầy kịch tính của Lhotse không?
Ở vị trí thứ 5 là Makalu, sừng sững ở độ cao 885 m. Makalu dễ dàng nhận ra nhờ hình dạng kim tự tháp nổi bật với những sườn núi sắc nét và những mặt dọc. Nằm cách Everest chỉ 19 km về phía đông nam, Makalu mang lại cảm giác như một thế giới hoàn toàn khác. Vị trí biệt lập và địa hình hiểm trở của nó có nghĩa là chỉ những nhà leo núi tận tâm nhất mới cố gắng đạt đến đỉnh. Chỉ riêng hành trình đến trại căn cứ đã mất nhiều ngày, vượt qua những con sông hoang dã và leo qua những khu rừng rậm. Lần leo núi Makalu đầu tiên được thực hiện bởi một đội Pháp vào năm 1955, biển nó thành biểu tượng của sự hợp tác quốc tế. Những dọc băng giá và những sông núi sắc như dao của Makalu đòi hỏi kỹ năng kỹ thuật và thần kinh thép. Một trong những đặc điểm độc đáo nhất của nó là sông núi đỉnh sắc như dao, nơi các nhà leo núi phải giữ thăng bằng trên một sông núi hẹp với những vực sâu chóng mặt ở cả hai bên. Khu vực xung quanh Makalu là thiên đường cho động vật hoang dã và phiêu lưu, với các loài động vật quý hiếm như báo tuyết và dê núi Himalaya. Hình bóng kim tự tháp của Makalu nhắc nhở chúng ta rằng thiên nhiên vừa đẹp vừa dữ dội. Bạn có dám leo lên người khổng lồ này không? Ngọn núi thứ 6 của chúng ta là Cho Oyu, cao 188 m và thường được gọi là ngọn núi dễ leo nhất trong số các đỉnh cao 8.000 m. Nhưng đừng để điều đó đánh lừa bạn, leo bất kỳ ngọn núi nào cao như vậy vẫn là một thử thách lớn. Cho Oyu nằm ngay trên biên giới giữa Nepal và Tây Tạng, một phần của dãy Himalaya hùng vĩ giống như Everest. Tên của nó có nghĩa là nữ thần ngọc lắm trong tiếng Tây Tạng, và khi mặt trời chiếu vào những sườn núi phụ tuyết của nó, bạn thực sự có thể hiểu tại sao. Vì những sườn núi tương đối thoải và các tuyến đường leo núi ít kỹ thuật hơn, Cho Oyu đã trở thành một điểm đến yêu thích của những nhà leo núi muốn tích lũy kinh nghiệm ở độ cao cực lớn. Lần leo núi thành công đầu tiên được thực hiện vào năm 1950 bởi một đôi Áo, và ngày nay, hàng trăm nhà leo núi lên đến đỉnh mỗi năm. Mặc dù có tiếng là dễ dàng, không khí loãng, nhiệt độ đóng băng và những cơn bão bất ngờ vẫn khiến Cho Oyu trở thành một thử thách thực sự về sức bền. Đối với nhiều người, Cho Oyu là sự giới thiệu hoàn hảo về thế giới của những đỉnh núi cao 8.000 m. Bạn có muốn bắt đầu cuộc phiêu lưu ở độ cao lớn của mình ở đây không? Ở vị trí thứ 7, chúng ta có Dhaulagiri 1, cao 167 m và giữ danh hiệu ngọn núi cao nhất nằm hoàn toàn trong Nepal. Tên của nó có nghĩa là núi trắng và đỉnh núi khổng lồ. Phù tuyết của nó là một cảnh tượng ngoạn mục giữa bầu trời Himalaya trong xanh. Dhaulagiri nổi tiếng với sự vươn lên ngoạn mục hơn 7.000 m so với hẻm núi Kali Gandaki gần đó, một trong những hẻm núi sâu nhất thế giới. Lần leo núi thành công đầu tiên là vào năm 1960 bởi một đội Thụy Sĩ Áo Nepal, sử dụng một tuyến đường uốn lượn lên mặt phía bắc của núi. Kể từ đó, Dhaulagiri đã chứng kiến ít cuộc leo núi hơn Everest, làm tăng thêm về huyền bí của nó. Leo Dhaulagiri có nghĩa là đối mặt với thời tiết khắc nghiệt, lộ tuyết và những bức tường băng kỹ thuật. Từ đỉnh của nó, bạn có thể nhìn thấy một biển đỉnh núi trải dài trên đường chân trời, bao gồm cả Annapurna. Đối với nhiều người, Dhaulagiri đại diện cho cuộc phiêu lưu cuối cùng, một hành trình vào trung tâm của dãy Himalaya, xa rời đám đông. Bạn có dám chinh phục ngọn núi trắng không? Ngọn núi thứ 8 của chúng ta là Manaslu, cao 8.163 m và được biết đến với tên gọi ngọn núi của tinh thần. Nằm ở Nepal, Manaslu là đỉnh cao thứ 8 trên thế giới và nổi tiếng với cả vẻ đẹp và thử thách. Tên Manaslu bắt nguồn từ từ Manasa trong tiếng Phạn, có nghĩa là tinh thần hoặc linh hồn. Ngọn núi được người dân địa phương coi là linh thiêng. Họ tin rằng đó là nơi ở của các vị thần quyền năng và những truyền thuyết cổ xưa. Lần leo núi thành công đầu tiên được thực hiện vào năm 1956 bởi một đội Nhật Bản. Kể từ đó, Manaslu đã trở nên phổ biến đối với những nhà leo núi tìm kiếm một lựa chọn ít đông đúc hơn Everest, nhưng nó vẫn đòi hỏi sự tôn trọng và chuẩn bị kỹ lưỡng. Các sườn núi của Manaslu được bao phủ bởi tuyết dày, và lộ tuyết là một mối nguy hiểm thường xuyên. Tuyến đường lên đỉnh dài và đầy thử thách, uốn lượn qua những khu rừng tươi tốt, những ngôi làng trên cao nguyên và qua những sông băng khổng lồ. Khu vực này là nơi sinh sống của các loài động vật hoang dã quý hiếm, bao gồm báo tuyết khó nắm bắt, cũng như những tu viện cổ kính nằm trên vách núi. Nếu bạn đang tìm kiếm một ngọn núi kết hợp phiêu lưu, văn hóa và tâm linh, Manaslu nên đứng đầu danh sách của bạn. Bạn có dám chinh phục ngọn núi của tinh thần không? Ở vị trí thứ 9 là Nanga Parbat, cao 8.126 m và nổi tiếng với tên gọi ngọn núi giết người. Nằm ở Pakistan, Nanga Parbat là một trong những ngọn núi nguy hiểm và kịch tính nhất thế giới. Tên của nó có nghĩa là núi chùi, ám chỉ những vách đá dựng đứng và những sườn dọc trơ trội của nó. Matrupal, cao gần 5.000 m từ chân đến đỉnh, là mắt núi lớn nhất trên trái đất và là một thử thách huyền thoại đối với các nhà leo núi. Danh tiếng chết chóc của ngọn núi này đến từ lịch sử của nó. Nhiều nỗ lực ban đầu đã kết thúc trong bi kịch và ngay cả ngày nay, tỷ lệ tử vong vẫn còn cao.
Lần leo núi thành công đầu tiên là vào năm 1953 bởi nhà leo núi người Áo Hermann Buchholz, người đã một mình leo lên đỉnh trong một kỳ tích sức bền đáng kinh ngạc. Bất chấp những hiểm nguy, Nanga Parbat có một sức hút mãnh liệt đối với những nhà thám hiểm. Khu vực xung quanh Nanga Parbat cũng giàu văn hóa, với những thung lũng đẹp như tranh vẽ và những ngôi làng truyền thống. Bạn có dám leo lên ngọn núi giết người không?